đây. Trời ơi, chưa fan hay. Đứa nãy đứng gần cái đó chứ. Nó bại rồi, đúng rồi chứ. Bại vô một phố ở đây được đó. Bố ơi, hồi nãy mình đứng đó mới ghê chứ. Ông thời ở phù hộ. Cái cửa nó gian rồi, bây giờ chạy cái lồng xô mà nó gian, nó giật thoát nó gian đi. Just spent the last 2 weeks just grinning.